này bây giờ con tre này bây giờ hết tầm đấy này.
cam à? Vâng. Lúc sau Chị đâu, thùng bánh nào ấy? cùng cái bánh trong này ạ. Ở trong à? Vâng. Thế gửi ở đây chiều chị sửa được không? Vâng được. Đây chiều em không lấy nhá. Giờ chị đang bận chút.